Xin chào các bạn nhỏ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng học tiếng Anh thông qua một bài hát vui nhộn. Bạn đã sẵn sàng chưa? Hãy lắng nghe và cùng tham gia vào bài hát. Ok, hôm nay tôi nhờ ChatGPT dạy cho tôi học tiếng Anh rất là thú vị. Bạn hãy xem nhé. To script cho YouTube. 200 TG up CAC BNNHHC ting on engine qua bài hát. Hello, hello, how are you? I'm happy, how about you? Let's sing and dance together. Learning English is so much fun. Hello, hello, how are you? I'm happy, how about you? Let's sing and dance together. Learning English is so much fun. Xin chào, bạn khỏe không? Tôi hạnh phúc, con bạn thì sao? Hãy cùng học ca hát và nói hài mua học tiếng Anh thú vị quá. Xin chào bạn khỏe không? Tôi hạnh phúc. Còn bạn thì sao? Hãy cùng nhau ca hát và nhảy múa. Học tiếng Anh thú vị quá! In the morning when we wake up, we say good morning to everyone. Brush our teeth and wash our face. Getting ready for a brand new day. In the morning when we wake up, we say good morning to everyone. Brush our teeth and wash our face. Getting ready for a brand new day. Veo bui sang kai chung tatuk day. Chung twa noi chao bui sang voi tat ca muanuoi. Dan rang varua mat. Chuan bai san sang cho mot gay hon ton moa. Vào buổi sáng khi chúng ta thức dậy, chúng tôi nói chào buổi sáng với tất cả mọi người. Đánh răng và rửa mặt. Chuẩn bị sẵn sàng cho một ngày hoàn toàn mới. Hello, hello, how are you? I'm happy, how about you? Let's sing and dance together. Learning English is so much fun. At school we learn many things. Numbers, colors and songs that bring joy. With friends from different lands, we practice speaking hand in hand. At school we learn many things. Number, color and song that bring joy. With friends from different lands, we practice speaking hand in hand. O truong chung ta hok duok new deal. And hung con so. Mao sak va and hung by hot mang linim vui. Voi and hung nuoi ban tu and hung vung dat cock now. Chung twa tap noi te trong te. Ở trường chúng ta học được nhiều điều, những con số, màu sắc và những bài hát mang lại niềm vui. Với những người bạn từ những vùng đất khác nhau, chúng tôi tập nói tay trong tay. Hello, hello, how are you? I'm happy, how about you?
Let's sing and dance together. Learning English is so much fun. Now let us learn some words today. Repeat after me in a playful way. Apple, apple. Cat, cat. Dog, dog. You're doing great. Keep going strong. Now let us learn some words today. Repeat after me in a playful way. Apple, apple. Cat, cat. Dog, dog. You're doing great. Keep going strong. Hôm nay chúng ta cùng học một số từ nay lặp lại theo tòa một cách vui tươi. Tao tao, mio mio, cho cho, ban dang lam rat tot. Hey tip tuc man mi nay. Hôm nay chúng ta cùng học một số từ nhé, lặp lại theo tôi một cách vui tươi. Táo táo, mèo mèo, chó chó, bạn đang làm rất tốt. Hãy tiếp tục mạnh mẽ nhé. Hello, how are you? I'm happy. How about you? Let's sing and dance together. Learning English is so much fun. As the day comes to an end, we say goodbye to our dear friends. But don't worry, we'll meet again to learn more English and have fun. As the day comes to an end, we say goodbye to our dear friend. But don't worry, we'll meet again to learn more English and have fun. Kai MOT gay sap cat took. Chung Twa NOI Tam Beat Voy and Hung New Way Band the New Kwa Chung Twa. And Hung Dum Lo Lang, Chung Ta Si Gap Lai Now, De Hawk Than Teeing on Ba Vui Choi. Khi một ngày sắp kết thúc, chúng tôi nói tạm biệt với những người bạn thân yêu của chúng tôi. Nhưng đừng lo lắng, chúng ta sẽ gặp lại nhau để học thêm tiếng Anh và vui chơi. Hello, how are you? I'm happy. How about you? Let's sing and dance together. Learning English is so much fun. Thank you for singing along. You're amazing. Now go be strong. Keep practicing every day, and soon you'll speak English in a great way. Thank you for singing along. You're amazing. Now go be strong. Keep practicing every day, and soon you will speak English in a great way. Come on, Ben De Hawk Kong, Ben that to it boy, by Geo Hey Mammy Lene. Hey Ken Trotley and Tap Mwage. Ba chong me chot ben senoi teeing on mot catch to it voy.
Cảm ơn bạn đã hát cùng. Bạn thật tuyệt vời. Bây giờ hãy mạnh mẽ lên nhé. Hãy kiên trì luyện tập mỗi ngày. Và chẳng mấy chốc bạn sẽ nói tiếng Anh một cách tuyệt vời. Cảm ơn các bạn đã tham gia. Hãy tiếp tục học tiếng Anh và vui chơi nhé. Hello, hello, how are you? I'm happy, I'm happy. How about you? Let's sing and dance together. Learning English is so much fun.